Hôm nay, tôi sẽ chỉ cho các sếp cách đo trực tiếp trên máy, mà quản lý không chỉ cho bạn biết. Bước 1 vào handle. Đèn sáng lên là đã nhận. Cho lên đầu mặt phôi. Đưa về không. Bấm vào Z sẽ nhấp nháy, bấm tiếp Origin. Nó về không. Đưa nó về mặt sâu hơn, rồi cho về không. Là ra độ sâu của lỗ. Nhớ tim và follow để tôi có động lực quay video hay cho các sếp xem nhé.